Đây mấy bạn, đây là cây hồ điệp của mình ha. Cái này là mình vừa tưới xong được khoảng 30 phút nha các bạn. Đây là hai cây ngọc điểm của mình ha, trồng ghép vô cái gốc gỗ vú sữa nha các bạn. Đây là cây dendro ha, dendro nắng. Và đây là thủy tiên nha bạn, chậu thủy tiên rất là to ha. Và đây là một cây vanda cực kỳ đẹp. Ở dưới đây mình có làm một cái bể hót nước cho nó. Mình có thả mấy con cá bảy màu trong đây các bạn. Đây, chào các bạn yêu hoa lan ha. Lại là mình của Sống Phật đây. Hôm nay mình sẽ tiếp tục với cái chủ đề chăm sóc cây lan. Thì chăm sóc cây lan á, để cho chúng ta có được một cái cây lan luôn xanh tốt và ra thật là nhiều rễ. Thì ngoài cái vấn đề mà phân thuốc cho cây lan á, thì cái vấn đề mà tưới nước cho cây lan là một vấn đề rất là quan trọng. Nếu quyết định cây lan của chúng ta có tốt hay là không, lá có bị nhăn hay là không. Thì trước khi chia sẻ cái vấn đề mà tưới nước, cái cách tưới nước cho cây lan hợp lý á, thì mình cũng xin nói luôn là cái cây lan á, tất cả các dòng lan đó các bạn, nó chỉ chết do dư nước chứ nó không có chết do thiếu nước nha các bạn. Nếu thiếu nước thì lá sẽ bị nhăn, cái lá nó sẽ bị nhăn lại, đó là thiếu nước. Chứ nó còn dư nước thì sẽ dẫn đến, đặc biệt là hồ điệp, nếu mà dư nước thì sẽ dẫn đến cái rễ này bị thối và nó hết chết luôn nguyên cây của chúng ta. Còn thiếu nước thì nó không có chết nha các bạn. Rồi cái vấn đề mà tưới nước cho cây lan á, thì nó phụ thuộc vào rất là nhiều cái yếu tố. Cái yếu tố về thời tiết nè, độ ẩm trong không khí, nhiệt độ nơi của mấy bạn sống nữa, nó phụ nhiều yếu tố lắm. Thì cũng nói luôn thì mình ở đây là ở thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ ban ngày là từ khoảng 32 đến 37 độ C, còn ban đêm là khoảng từ 23 đến 26 độ. Rồi, thì bây giờ và tập trung vào cái chủ đề chính là cái cách tưới nước cho cây lan như thế nào là hợp lý. Thì mình chia ra hai cái nhóm ha. Một cái nhóm là dễ gió, là cây lan dễ gió, là những cái cây lan mà bám trên những cái thân, hoặc là giống như vanda, người ta trồng ở trên không có giá thể, dễ nó phủ xuống. Cái đó là những cây lan dễ gió. Còn những cây lan mà giống như dendro á, người ta trồng trong một cái chậu có giá thể là nó là bình thường ha, không phải dễ gió. Hồ điệp cũng vậy nha bạn. Rồi, ở đây thì để đỡ mất thời gian của các bạn thì mình sẽ chia ra những cái lan ra làm hai nhóm ha. Cái nhóm thứ nhất là những cái lan trồng trong những cái giá thể giống như hồ điệp như thế này, trồng vô những cái giá thể như thế này là có một cách tưới khác. Và nhóm thứ hai là nhóm cây lan dễ gió giống như ngọc điểm, đai châu, vanda hoặc là thủy tiên. Thì những cái cây, mỗi cây nó có cách tưới khác nhau. Ở đây mình chỉ nói lên cái cách chung và tốt nhất thôi. Cái nhóm thứ nhất là dễ gió ha. Thì tốt nhất là mấy bạn, những cái cây này nó không có giá thể, nó chỉ bám trên những cái khúc gỗ như thế này thôi, thì dẫn đến cái môi trường của nó rất dễ bị khô và thiếu nước. Thì những cây này, những cây dễ gió này thì mấy bạn tốt nhất là mấy bạn tưới một ngày 2 lần. Sáng từ 7 giờ đến 8 giờ sáng, chiều từ 15 giờ đến 16 giờ chiều là tốt nhất ha. Rồi cách tưới như thế nào? Nếu mà được, nếu có thời gian thì các bạn nên tưới 2 lần. Ví dụ như những cái cây giống như cái rễ này đi. Đây. Cái này là hồi nãy mình tưới được khoảng 30 phút rồi nè. Đây nó còn động nước nè. Lúc mà chưa tưới là những cái lông hút ở trên cái rễ này nó sẽ là có màu trắng. Mấy bạn tưới khoảng 30 phút sau, những cái lông này nó sẽ mềm ra. Là lúc đó nó sẽ hút nước, độ ẩm tốt nhất. Nếu có thể thì mấy bạn sẽ tưới lại một lần nữa. Tưới phun sương qua lại một lần nữa. Chiều vẫn vậy nha các bạn. Thì lúc đó những cái lông hút trắng giống như thế này nè, nó đã xanh, chuyển sang màu xanh thế này, nó sẽ hút nước tốt hơn. Đây là những cái dễ gió ha. Dễ gió thì chúng ta sẽ tưới một ngày, tốt nhất là tưới ngày 2 lần ha, sáng và chiều.
Trồng lan kỹ nhất á, là tưới nước vào buổi tối nha các bạn, hạn chế tưới nước vào buổi tối ha. Nếu bất đắc dĩ mà mấy bạn đi làm về trễ quá thì tưới nước vào chiều tối thì mấy bạn chỉ xịt vô cái gốc cái rễ nó thôi, hạn chế xịt lên cái lá, tại vì nước nó sẽ động trong những cái nách lá này nè, nó dẫn đến làm bị thối úng cây lan của chúng ta. Rồi tới cái dòng thứ hai luôn đi ha. Cái dòng thứ hai là những cái cây lan trồng trong những cái giá thể như thế này, thì tốt nhất là mấy bạn tưới một ngày một lần, cũng tưới vào buổi sáng từ 7 giờ đến 8 giờ, và cũng tưới hai lần, một lần phun sương qua trước, khoảng 30 phút sau mấy bạn tưới lại thêm một lần phun sương tiếp. Nó sẽ giúp cho cây lan của chúng ta hấp thụ được, cái rễ nó sẽ mềm và xanh hơn, xanh chuyển sang màu xanh, những cái lông hút của nó đó các bạn chuyển sang màu xanh, thì giúp cho cây lan của chúng ta hấp thụ được tốt nhất cái giá thể. Những cái cây lan trồng trong giá thể này á, thì mấy bạn cũng có thể tưới một lần cũng được, tại vì khi mấy bạn xịt và ướt đẫm cái giá thể dưới đây nè, thì những cái rễ ở mấy trong cái giá thể này thì nó vẫn còn được hút nước. Chỉ lưu ý những cây dễ gió là tốt nhất mấy bạn xịt nên xịt 2 lần cho mình, một lần tưới cách nhau khoảng 20 đến 30 phút. Đây, mấy bạn thấy cây dendro của mình ra rất là nhiều rễ không? Rễ xanh ở dưới đây nè. Cái này là mình hồi nãy mình tưới chung một lượt hết mấy cây nè, nó chuyển sang màu xanh hết rồi nè các bạn. Thì bây giờ làm xong cái video này mình sẽ treo lên, mình sẽ tưới sơ qua một lần nữa. Nói cơ bản về cái vấn đề mà tưới nước cho cây lan á, thì ví dụ như những ngày mà trời mưa đó các bạn, thì các bạn có thể không tưới ha. Thì tại vì trời mưa thì cái giá thể nó đã ướt thì các bạn cũng biết rồi. Nói chung thì nó chỉ có cái vấn đề, cái chủ đề chính là một cây là dễ gió, còn một cây là có giá thể, thì các bạn lưu ý cho mình. Chỉ có chút xíu vậy thôi thì sẽ giúp cho cây lan của chúng ta rất là tốt và ra rất nhiều rễ. Tại vì bản chất của những cây lan khi mà nó bị thiếu nước á, là những cái rễ này nè, đây nó sẽ mọc dài ra thêm để nó đi kiếm nước và kiếm chất dinh dưỡng. Còn khi mà nó dư nhiều quá thì nó sẽ không có dài ra thêm, nó cũng dài nhưng mà rất là chậm. Rồi, cuộc sống mực mình cũng xin chia sẻ chút xíu cái kinh nghiệm về cái cách tưới nước cho cây lan hợp lý nhất. Cái cách này thì những anh em mà chơi lan lâu thì chắc ai cũng biết, còn những mà mấy bạn mà mới chơi lan thì nhiều lúc người ta yêu quý cây lan quá, người ta tưới nhiều nước quá dẫn đến cái cây lan mình nó chết, nên mình mới làm cái video này. Còn mấy anh em mà chơi lan lâu rồi nếu mà không đồng ý với ý kiến của mình thì có thể comment bên dưới video để cho mấy anh em mới tập chơi lan có thêm chút kinh nghiệm, và mình cũng có thêm kinh nghiệm để chia sẻ tiếp cho các bạn ha. Đây, trước khi kết thúc video thì mình xin quay lại cái cây lan Vanda của mình trước cho các bạn xem cái ha. Cá ở đây đang sống rất là tốt nha các bạn, nhìn thích lắm. Lúc đầu mình cũng không có tính thả cá ở đây đâu, nhưng mà mình sợ để ở ngoài cái ban công và nhìn trước ban công nó sẽ bị lăn quăng nó sinh ra muỗi, thì nên mình thả mấy cá li ở đây để cho cái nhất là không có muỗi, cái hai là ngắm chơi nó đẹp. Đây bạn, cái lan Vanda của mình ha. Hôm bữa thì mình cũng có làm cái video chia sẻ cách làm cái bình tạo ẩm cho cây lan rồi đó. Bình này nè, cái bình của mình thì nó không được đẹp lắm, nếu mà được thì các bạn lấy cái bình mũ trong á, thì mấy bạn sẽ nhìn được mấy con cá nó đẹp hơn ha. Đây để mình quay xuyên qua cái lỗ cho mấy bạn xem mấy con cá. Lan sống rất là tốt nha bạn. Mình có thả mấy cọng bèo để cho nó mát và tạo cái oxy cho mấy con cá của mình ha. Rồi, chào tạm biệt các bạn ha.